Hi các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Đinh Lăng Food and Horror trong chương trình kể chuyện ma của Tân ngày hôm nay nha. Hôm nay là một ngày mà Tân rất là buồn ngủ luôn. Tân không hiểu gì sao mình buồn ngủ đến mức độ vậy. Tân mới ngủ dậy để kể các bạn nghe câu chuyện về cái chung cư TK này tiếp. Cái chung cư này đó, nó giống như là một cái nơi mà rất là kỳ lạ. Không phải tự nhiên mà người ta đồn thổi nó là một trong những nơi có ma của Việt Nam mình ha. Không bao giờ tự nhiên mà một người nó đồn thổi nếu như nó không có những câu chuyện lạ xảy ra ở đây. Thì câu chuyện ngày hôm nay là câu chuyện mà không phải là do Tân chứng kiến hay là tận mắt thấy hay là nghe từ người trong cuộc kể lại, mà Tân nghe qua một cái người bạn. Thì người bạn này cũng vô tình nghe được cái câu chuyện này. Bạn này là bạn của Tân chứ không phải là người hâm mộ hay là gì đâu, là bạn chơi với nhau thôi. Thì nó là người Hoa. Thì lúc đó là Tân cũng nói với nó rằng là cái chung cư TK đó nó có rất nhiều điều kỳ lạ, mà không hiểu sao người ta gặp quá nhiều chuyện là không bình thường. Mà Tân kể nó nghe một số câu chuyện của Tân, thì nó cũng kể lại một câu chuyện. Nó mới nói rằng là thực sự ở nơi đây á, người ta đồn thổi là một cái nơi bị sai phong thủy. Thì sai như thế nào á, thì bản thân nó cũng không có biết. Tại người nhà của nó cũng không có tìm hiểu nhiều về nơi này, tại cũng không có dự định ở, mà lúc đó cũng không còn ai ở nữa. Nhưng mà có một cái chuyện mà nó và người nhà của nó cũng như biết về câu chuyện này. Thì ở gần á, những cái khu á, mà giống như chung cư TK này á, nó có rất nhiều người ta chạy ba gác, rồi người ta chạy xích lô vào cái thời điểm mà trước đây. Thì họ chở hàng, họ vận chuyển những cái món đồ nặng nề, rồi những món đồ xây dựng, rồi mọi thứ miễn ai kêu là họ vận chuyển. Cũng như Tân đã từng kể rất nhiều câu chuyện về những cái chú làm nghề ba gác ở gần khu vực này. Tại vì những cái người này, những cái người mà họ có cái cuộc sống tương đối rằng là thiếu vật chất. Có nghĩa là đôi khi họ có nhà, đôi khi họ không có nhà. Họ phải ngủ bờ ngủ bụi, và họ chọn cái nơi nào mát mẻ, sạch sẽ, cái nơi nào mà họ cảm thấy thích thì họ ngủ. Thì cái chú mà người bạn Tân kể trong câu chuyện này là cũng làm nghề ba gác. Thì chú này á, thời điểm đó là chọn ngay cái chỗ gần cái chung cư TK này ngủ, là tại vì lúc đó nó có những cái sạp mà chú có thể leo lên đó chú ngủ về ban đêm được. Thì chú là người ngủ bờ ngủ bụi, chú quen rồi, cho nên là cái chú trong câu chuyện này không có sợ gặp ma. Và chú cũng chưa bao giờ gặp ma suốt cả một quãng đời của mình. Một cái quãng đời mà bôn ba từ tỉnh này qua tỉnh khác, rồi bao nhiêu sự cực khổ, thì chú cũng chưa bao giờ chú gặp ma. Cho đến khi chú đến gần cái chung cư TK này để mà chú ngủ qua đêm. Thì ngay đêm đầu tiên chú nằm mơ, thì chú mới thấy rằng là có cái người, người này không rõ nhân diện, không rõ mặt, trong giấc mơ tới gần và viết lên tay chú một những con số. Thì chú mới tỉnh dậy. Sáng hôm sau chú tỉnh dậy, chú nhớ như in những cái con số được viết trên tay của mình. Thì chú mới lấy cái cây bút bi và một cái tờ giấy ra, chú viết lại con số đó. Thì bản thân chú á, tuy là cái người chưa bao giờ gặp ma và cũng không tin trên đời này có ma, nhưng mà chú cũng nghe nhiều người, bạn bè của mình, những cái người mà cũng giống như chú là ở bất cứ nơi nào ngoài đường, thì có những người ta nói rằng là cũng có đôi khi mình gặp mà không biết chừng nào gặp thôi, nhiều khi cái duyên, cái tuổi đó mới gặp. Thì chú mới để ý coi cái số này nó có phải là đêm hôm qua mình nằm mơ như bao nhiêu người khác là người ta nói rằng là được ma quỷ hay là thánh thần người ta chiếu cố, người ta cho con số để mà mua vé số hoặc đánh đề hay không. Thì chú để đó, nhưng mà chú không mua vé số, chú cũng không đánh đề đó, tại chú chỉ để chú coi coi phải hay không thôi. Thì lúc này đó là buổi chiều, chú làm về là sau 4 giờ là chú mới phát hiện ra con số đó là con số trúng độc đắc, mà là xổ số kiến thiết đàng hoàng, chứ không phải là số đề số đốm gì thì Tân không biết, Tân không có chơi đề. Nhưng mà con số là chính thức trúng số độc đắc. Thì chú mới cảm thấy đây là cái cơ hội của mình, mà không biết rằng là có còn cơ hội lần thứ hai nữa hay không.
Cho nên là chú quyết định chú ngủ lại gần cái chung cư thêm một đêm nữa. Tại vì nếu như mà người đó cho chú thêm một con số nữa thì là chú sẽ trúng. Thì đêm thứ hai á, là chú nằm lại đó, chú ngủ thêm một đêm nữa. Thì chú lại nằm mơ một giấc mơ gặp lại cái người hôm qua mà không đầy đủ nhân dạng, lại viết vào tay chú một con số. Thì sau đó hôm sau chú tỉnh dậy, chú đi tới cái nơi bán vé số, chú tìm đã được con số đó để mà chú mua. Nhưng mà số đó lại không phải trúng độc đắc. Nó cũng trúng, nhưng mà chiều hôm đó lại trúng giải an ủi thôi, trúng 100-200 ngàn gì đó. Nhưng mà chú mua số lượng cái cọc đó chắc cũng nhiều, cho nên chú trúng cũng khá nhiều, được lời. Tại vì Tân là người không chơi vé số, không chơi số đề, Tân không có hiểu. Nhưng mà Tân biết là chú này trúng giải an ủi chứ không phải là trúng độc đắc. Thì chú mới về chú suy nghĩ. Đó, thì chú suy nghĩ nhưng mà chú không có về lại cái chỗ ngủ gần chung cư TK đó, mà chú đi qua chỗ những người bạn của chú vòng vòng ở đó để nhậu, coi như là ăn mừng ngày hôm đó mình trúng một số tiền lớn. Mặc dù là giải an ủi mà chú mua rất là nhiều, cho nên là số chú trúng cũng gọi là thế. Cái cuộc đời của chú tính giờ phút đó cũng là một con số lớn chứ không phải là nhỏ. Nhưng mà để xây nhà, mua hay là bất cứ gì đó thì không đủ. Nó chỉ là một con số nhỏ thôi. Có thể mua một cái chầu nhậu hoành tráng đó, ví dụ như vịt quay rồi rượu ngoại rồi đó, ví dụ vậy, thì mời những người bạn của mình. Thì trong cái buổi nhậu đó chúng mới gặp gỡ được một người thanh niên. Người thanh niên này là một cái người rất là dễ thương, hoạt bát, mà khi vô bàn nhậu thì gọi chú bằng tía. Mà chú là người không có gia đình, không có người thân, không con cái vợ con gì hết, mà tự nhiên có một nhóc nó dễ thương, nó hợp tuổi hợp gì với mình á, nó có duyên với mình, nó kêu mình bằng tía. Chú thích quá. Chú mới nói rằng thôi thì nay gặp cái dịp vui, nếu như con không có chê thì hai người mình kết nghĩa cha con đi, con làm con của tía. Đó, thì cái anh bên kia anh cũng đồng ý. Anh nói là vậy con làm con của tía nha. Tại vì con nghe mấy chú ở đây kể á, tính tình của tía vui và chịu khó lắm. Còn con làm bốc xếp ở đây. Đó, bữa nào mà tía chiều về đó, tía ghé đây đi, con đi mua đồ về á, tía con mình ăn. Chứ con thì cũng mồ côi cha mẹ, không có người thân. Đó, hôm nay bữa nhậu bữa nay con thấy thân với tía quá, thì tía con mình đến với nhau. Đó, thì sau cái buổi hôm đó, cái niềm vui lớn nhất của chú Ba Gác này không có phải là được trúng số, mà là có một người con ngang hông từ trên trời rơi xuống. Mà cái thằng này được nhiều người, được chú bác ở nơi đó khen là cái người rất có tài và rất có duyên, chịu khó làm lụng cực khổ và giống y chang chú ngày xưa. Cho nên tự nhiên cái hữu duyên, sau đó hai người kết nghĩa cha con với nhau. Thì đêm hôm đó cái anh này mới rủ chú ngủ lại nhà trọ của ảnh. Nhưng mà chú nói không, tía quen ngủ ngoài đường rồi, chui trong nhà nóng nực ngủ không nổi, cho nên là thôi, cha con thì cha con, mày rảnh thì mày qua mày ngủ với tía. Còn nếu mày không quen, trái gió chở trời thì thôi con ngủ nhà trọ đi. Còn tía ngủ bên này, sáng á đi làm rảnh thì ra ăn sáng với tía, có nhiêu ăn nhiêu. Đó, mà tía nói cho con nghe, tía là được thánh thần thương lắm nha. Cho nên á là tía sẽ ráng kiếm tiền, rồi tía con mình gây dựng sự nghiệp. Thì tại vì chú thấy 2 lần chú đều được báo mộng vậy hết, cho nên rằng là chú nghĩ là thánh thần đang phù hộ chú. Thì đêm hôm đó chú về là đêm thứ 3, tự nhiên mình được trúng số. Ngày hôm đó có được thằng con nuôi mà là bao nhiêu người mơ ước. Thì thực sự ra đó, đây không phải là một cái người thanh niên mà quá tài giỏi, hay là một người thanh niên gì khủng khiếp. Nhưng mà trong cái cuộc sống, để có được một cái người thân thì rất là khó. Thì đối với những người lao động giống như chú mà có được một cái người hoạt bát, dễ thương, mặc dù anh này sống trong cái hoàn cảnh bốc vác, nhưng mà không có đi bốc bậy, không có đi ăn cắp ăn trộm. Tuy là không cha không mẹ mà không có hư, biết hiếu thảo, biết lễ phép, mặc dù không ăn học đầy đủ, nhưng là người biết lễ nghĩa trước sau. Cho nên là chú quý, chú nhận làm con. Thì một ngày mà vừa trúng số, vừa có đứa con dễ thương như vậy, chú rất là vui. Thì chú về đó, chú về lại nơi mà gần cái chung cư TK đó, chú ngủ.
Nhưng mà đêm hôm đó trước khi ngủ, chú có nói rằng là tôi cảm ơn Ngài đã cho tôi được số tiền này và cho tôi được một đứa con trai, nó tên họ là như vậy đó, bao nhiêu tuổi thì tôi cũng mới nhận nó làm con nuôi. Thì chú mới cầm một cái chai rượu, cái chai rượu đó uống còn dư hồi nãy đó, lúc mà bữa nhậu đó, chú mới rưới 3 chung xuống ngay cái chỗ mà chú ngủ, để coi như là lời cảm ơn của chú đối với cái người cho chú số. Thì đêm hôm đó chú nằm ngủ, thì chú lại thấy người đàn ông đó đi tới gần mình và không rõ nhân dạng. Thì người này lại một lần nữa viết vô tay chú một con số. Nhưng mà lần này người đó nói chuyện được với chú. Người đó nói rằng là sống ở trên đời là phải có sự giàu sang. Dẫu cho con nuôi thì cũng phải giúp cho con nuôi được phát triển. Cho nên hãy nhận cái lợi ích này đi, để rồi mua của cải, có nhà cửa đàng hoàng mà giúp cho đứa con nuôi của mình, xong rồi bỏ đi. Y chang là một vị tiên hay là một vị Phật gì đó tự nhiên giúp đỡ chú. Thì sáng hôm sau chú biết rồi, chú đi mua vé số cũng con số đó, và chú chỉ mua được một cọc số y chang như vậy, và buổi chiều trúng. Thì lần này cũng chỉ là chúng an ủi thôi, cũng không phải là chúng độc đắc. Nhưng mà cái số tiền lại nhiều hơn là hôm qua. Nhiều hơn hôm qua thì chú mới bắt đầu chú cảm thấy 2 lần tiền cộng lại là một số tiền lớn. Mà bây giờ mình không nhà không cửa, lỡ như cầm đồng tiền nó ngủ ngoài đường mà cướp nó nghe được, nó tới nó giết thì sao? Rõ ràng tại vì mình không nhà không cửa mà xung quanh đây ai cũng biết ổng trúng số hết. Thì ổng mới nhờ cái người thanh niên đó là: con, giờ tía nói con nghe, đêm nay là đêm thứ tư đó, mình nhậu với nhau, thì tía muốn về nhà con ngủ đỡ một đêm. Tại vì nếu như mà tía cầm cái cọc tiền này đó, tía cầm cái cọc tiền này mà tía đi về lại bên gần chung cư TK tía ngủ đó, thì lỡ như cướp nó giết tía thì sao? Cho nên là cho về cái khu nhà trọ con ngủ đỡ, rồi ngày mai tía tìm cách tía giấu cái đồng tiền đó. Thì lúc đó đó ổng mới đi về nhà của cái người con nuôi đó ngủ. Thì mặc dù là tía con nhưng mà mới gặp cũng chỉ có 2 lần, thấy không? Mặc dù là đã thấy nhiều lần ở ngoài rồi, nhưng mà tiếp xúc thì 2 lần. Một lần vui quá nhận làm con, lần thứ hai cho xin ở nhờ. Nhưng mà tiền thì nhiều, sợ lòng tham con người nổi dậy, thì cho nên ổng mới giấu ở trong một cái góc ở trong nhà đó. Thì cái anh này anh thấy, anh mới nói là: tía ơi, nếu tía sợ đó thì con đi ra được ngoài đường con ngủ, chứ tía đừng có lo con lấy của tía. Con coi tía giống như là cha ruột của mình. Mặc dù gặp nhau chỉ mấy 2 lần mà con biết tía qua nhiều năm rồi, cho nên là con không có lấy đâu. Với lại nhà trọ này người ta sống đông lắm, lỡ con làm cái gì tía đó thì con cũng không có trốn được. Cho nên tía đừng có nghĩ con vậy mà tội nghiệp. Thì khi mà nói đến đây đó, ổng nghe ổng cũng nguội lòng. Ổng nói: thôi, tiền là vật ngoài thân, chẳng qua là tía bôn ba ở ngoài nhiều quá thì tía suy nghĩ xa. Thôi thì tía con mình ngủ đi. Thì đêm đó ngủ không có gì xảy ra. Sáng hôm sau tiền vẫn bình thường, 2 người vẫn đi làm. Thì bắt đầu nhiều người ta chỉ cho ra ngân hàng gửi tiền, làm cái thẻ gửi tiền ngoài đó. Bắt đầu chỉ ổng ra ổng gửi. Thì ông thấy anh này là người thiệt thà, tại vì ổng có cho tiền mà anh không lấy. Thì ổng mới nói rằng: thôi bây giờ con đi tìm một cái nhà trọ hay là một căn nhà nó khá hơn chút, rồi tía con mình về đó ở. Chứ tía cũng chán sống cái cảnh mà ngoài đường rồi, và cái khu nhà trọ của con thì cũng èo ọt quá. Tía được thần thánh thương, cho nên sẽ cho tía nhiều lợi lộc lắm. Con yên tâm đi, đây chỉ là một phần nhỏ thôi. Đó, thì đêm hôm đó ổng qua bên đó ổng ngủ một lần nữa. Thì lần này ổng cũng đem theo một chai rượu, ổng rưới xuống cảm ơn. Và ổng nói rằng là: thôi, đừng có cho ổng nhiều nữa. Nếu có cho thì cho một lần để ổng trúng ổng phất luôn.
chứ đừng có cho ổng nhiều nữa. Tại vì ổng cũng sắp có chỗ ngủ mới rồi, mà cái lộc á ổng không giúp gì lại được cho cái vị thần này hết, cho nên ổng không muốn lấy cái lộc đó, gọi là vô công bất thụ lộc. Thì đêm đó ổng ngủ á, cái người đàn ông mà không nhận diện được nhân dạng này hiện ra mới nói với ổng một câu: nếu như đã muốn trả ơn thì ta không cần, chỉ cần ngươi chấp nhận gả con trai của ngươi cho con gái của ta, để hai bên có thể có duyên đến với nhau, ta với ngươi trở thành thông gia, thì coi như là quá ngon lành. Ta sẵn sàng ta giúp, để mà trúng số nhiều hơn, tiền của nhiều hơn. Thì cái ông này ông nằm trong mơ, ông thấy như vậy các bạn, ông thấy rõ ràng là như vậy. Thì ông mới nói là làm sao mà người mà lấy được thần tiên. Thì cái bóng đen đó mới nói rằng là ngươi chỉ cần lấy một ít móng tay và tóc của đứa con nuôi đó, rồi ngươi đem ngươi đốt ở ngay trước cái cửa của chung cư TK này, thì là ta tự động có thể giúp cho hai đứa đó đến với nhau. Thì sáng hôm sau thì ổng không có trúng số, thì đêm đó không có cho số gì hết. Nhưng mà ổng mừng vì ổng được kết thông gia với tiên, cho nên ổng mới xin cái móng tay của đứa con nuôi đó và cắt một phần tóc. Ổng mới đem tới ngay cái chỗ cửa đó ổng đốt, giống như y chang những cái lời mà bóng đen đó nói. Thì đêm hôm đó đó, ổng ngủ lại đó để ổng dự đám cưới, để muốn thấy được cái đám cưới của thần tiên như thế nào. Thì ổng nằm ngay cái sạp đó, ổng ngủ. Thì đúng ngay cái giờ đó ổng nằm mơ, ổng thấy rất là nhiều người bận đồ trắng, mang kiệu trắng, nhưng mà nhìn mặt thì không phải là mặt người, mà toàn là mặt quỷ không à. Mà đi từ trong cái đường hầm mà xuyên qua chung cư TK nó đi ra, họ đi từ trong nó đi ra mà họ rất là vui vẻ, họ ca hát. Cái kiệu cũng màu trắng, cái gì cũng màu trắng hết. Và họ quăng lên trời giấy tiền vàng bạc cũng màu trắng, và họ cười. Cái người đàn ông đó thì ông không có thấy, ông chỉ thấy cái kiệu đi như vậy thôi, và nó đi đúng 3 vòng quanh cái chung cư TK đó. Thì ông bị thiếp đi trong giấc ngủ. Sáng hôm sau ông tỉnh dậy thì ông mới chạy xe qua chỗ nhà của đứa con, qua chỗ phòng trọ đứa con đó. Nhưng mà khi chạy qua đó, thì người ta nói là con ổng đêm qua không hiểu bị cái gì mà sáng hôm sau bị co giật, đưa vô bệnh viện. Và khi vô bệnh viện á, ổng chạy vô bệnh viện gần ở đó đó, thì người ta nói là nó bị điên, bị khùng. Nó nói sẵn gì đó, nó nói rằng là nó không muốn lấy người đó. Người đó có nanh mọc ở ngay màng tang, nanh mọc ở ngay má. Đàn bà gì mà có nanh mọc ngay màng tang, ngay má, hai mắt, một mắt có mắt không, mà kêu nó lấy làm vợ nó không lấy. Mà hôm qua tự nhiên bắt nó cưới, bắt nó làm chú rể, bắt nó bận đồ tang tóc, đồ trắng, nó không thèm lấy, nó la làng lên vậy. Thì lúc này cái chú đó mới cảm thấy sợ. Giấc mơ thôi mà, tại sao nó thiệt đến mức độ mà cái thằng bên kia nó cũng thấy, mà nó lấy ai mà răng nanh mọc ngay màng tang, mà rập mọc ngay má, mà bắt bộ đồ tang tóc mà đi lấy nhau. Chỉ có ma quỷ thôi, chứ người thì không bao giờ có cái chuyện đó. Chỉ có ma quỷ thôi. Thì chú sợ quá, chú sợ, thì chú mới quyết định là chú chạy vô trong cái ngôi chùa nào gần ở đó để chú kể cái sự việc đó. Thì chú mới leo lên xe chú chạy. Thì xe ba gác bạn biết nó cồng kềnh, chứ không phải là chiếc xe Honda hay bình thường như người ta. Thì chú leo lên xe chú chạy. Thì chú chạy á, đến ngã tư chú cũng bị tông. Chú bị một chiếc xe cá mập, cái chiếc gọi là cá mập 16 chỗ ngày xưa đó, nó tông, mà nó cán nát hai chân chú luôn. Toàn bộ cái số tiền để mà chữa trị cho chú á, bằng y chang số tiền mà chú trúng số được. Không những vậy mà sau khi chữa trị xong, chú không còn chạy xe ba gác được nữa, mà chú trở thành một người tàn tật vĩnh viễn. Còn cái người con nuôi mà nhận chú làm tía đó, trở thành một người điên cũng vĩnh viễn. Thì thực sự ra câu chuyện này nó cho mình biết một điều,
Ma quỷ không bao giờ cho bạn bất cứ một thứ gì. Đừng bao giờ thỏa hiệp với ma quỷ bất cứ một điều gì. Và cũng đừng có hứa với nó một điều gì. Ở trên đời này chỉ có lao động bằng chân tay và một cái trái tim chính nghĩa thì mới giúp con người ta thành công và thành đạt được. Dẫu như khó khăn thì đó là số phận mình phải lãnh. Chứ đừng nghĩ một vị thần nào giúp mình đổi đời. Thần tiên để giúp mình hiểu ra được chân lý của cuộc sống, chân lý của đúng sai. Chứ thần tiên không có cho mình số để mà đi trúng số như vậy. Vì một khi bạn trúng được số thì hàng triệu con người sẽ thất vọng. Giống như bạn đi mua cái nỗi đau của người khác. Rõ ràng khi bạn vui cái niềm vui trúng số là hàng triệu người thất vọng vì không được trúng. Bạn vui nhưng hàng triệu người khác người ta đau thì nỗi đau đó cũng là nghiệp. Cho nên nhiều người trúng số, vừa trúng xong một cái là có chuyện ảnh hưởng đến sức khỏe, đến gia đình của mình. Trúng số là một hình thức mà con người ta chơi cho vui thôi. Nhưng mà để có được cuộc sống, để có tiền, có công việc thì phải đi học, phải cố gắng lao động mà có. Chứ không thể nào ngồi đợi sung rụng, đợi thần tiên giúp mà được. Mà ma quỷ nó rất là thích những loại người như vậy, để nó thỏa hiệp, để nó phá, nó đoạt đi cái số phận, cái kiếp của bạn, để mà tăng lên công lực cho nó. Thì đây là một câu chuyện mà Tân được nghe, cũng liên quan đến chung cư TK này. Nhưng cái đám cưới này là đám cưới tang tóc, đám cưới của những người bận đồ màu trắng. Ghê, quá ghê. Thì các bạn thấy sao về câu chuyện ngày hôm nay thì cho Tân biết trong phần bình luận. Nếu thích thì nhớ like, share và subscribe để kênh YouTube của Tân ngày càng lớn mạnh hơn nữa nha. Bây giờ thì bye bye. Hẹn gặp lại các bạn với câu chuyện ma của 5 giờ chiều mai nha. Bye bye.